Thưa quý vị, hôm nay có anh Lăng từ miền Nam Cali, tức là YouTuber phố Bosa quý vị, đến đây để phỏng vấn vài người ở khu Sài Gòn nhỏ Oakland của chúng ta. Đây là anh làm truyền thông. Em ra quà đây quý vị. Em ra ngoài đây. Ok, đây khung cảnh ngoài trời quý vị ơi. Hiện giờ đang đợi địa chỉ 607 đường East 12, tức là văn phòng của sinh hoạt cộng đồng ở đây. Ok, để ngưng lại đây. Hello, how you doing? Fine, you, sir? Good. You met him before? No, I'm Terry Wiley. Yes, how is Terry? How you doing? Nice to meet you. Let me meet you. Is there a restroom? Right here, back all the way. Okay, let me just go to this restroom. Okay. All right. Well, to hello, how are you? Welcome to Little Saigon, Oakland. Welcome. Hello, and The fact that the cameraman here, he takes video of everything. Oh, sorry. Hello. Yeah. Okay. Can you take a picture for me? Or you want me down the street? Đây là big office quý vị. Đây là big office right here. Anybody in here? Oh. Hello. How you doing? Hello. Yeah. Oh, that's your chat. Để đi. Hôm nay là anh Lăng, một phóng viên từ phố Bosa đến khu Sài Gòn nhỏ. Hôm nay cũng là vận động cho ông DA của quận hạt Alameda County. Yeah. I'm jaywalking. Yeah. Okay, let's start again. Bắt đề ba lại quý vị. Công nhận hôm nay đủ đứa phóng viên quý vị ơi. Anh này cũng là professional nè. Bà này là vợ của cậu Ken Hilton. This is Ken Hilton boss. Big boss. Ken Hilton is the son-in-law, but she is the law of the house. Calling the people's mayor. Yes. Oh, I haven't seen all the office. Hồi nào thì chưa thấy cái big office này, không chưa thấy cái substation. This they call the substation. Oh. Wait, do we have a uniform for you too? Wow. Đây là substation quý vị. Luôn lúc nào cũng có 2-3 cảnh sát đây, trực đây. All right.
The last time I walked in, Lê Trần Nguyễn. À. Yeah. Cảnh sát Việt Nam đi ha. No, no, no. All right. So Terry, speak like one word at a time. Cầm cho anh nha. Cầm một cái luôn được không? Cầm được Anh trên này bỏ này đi. không được, cầm hai cái sao đó bên yeah, no problem. Nghiệp hả? Yeah, yeah. Được không? Được. Tập trung lúc này giùm anh nha. Được. Quan trọng lắm á. Được. Anh đứng bên này, ông đứng bên này. Ok. Được. All right. Yeah. Làm cái lát nữa airdrop anh giống nhau mà, đâu khác đâu. Yeah. Đúng không? Anh airdrop cho. Yeah. Được rồi. Tập trung. Mình hô được rồi, No problem. Mình có cây bỏ văn phòng hồi nãy không xách đi, có cây cầm luôn á. Không có cây luôn. Yeah. Thôi mình để cây luôn. Yeah. Để cây đi. Lấy cây lên nha. Yeah, để cây đi. Yeah, để cây. Yeah. Yeah. Hôm nay chuẩn bị phỏng vấn quý vị. Đây. Tập thể luôn nào có quan sát hết. Oh wow. Hôm nay chính thức khu vực Saigon nhỏ hôm nay là rất là bình yên nha. Phải nói là giảm rất là nhiều lắm quý vị. Cũng nhờ tiếng nói của mọi người mà chúng ta đạt được kết quả hôm nay. live and translated, brother. There we go. Don't ask him anything about human rights, okay? Human rights for Vietnam. Democracy for Vietnam. Human rights for Oakland first. Hôm nay có anh chim thông dịch lại. That's okay. I'll make sure we need to get him up this way. You know what? No, I got it. Yeah, I was so scrambled this morning. I walked off without my cards. Everyone did know you You already. just need to know how to spell my name. Oh, well, you know what? She's got You know my the new Samsung phone. Yes. You fit live, you can see the screen in front. The new flip Samsung phone. Oh, wow. You see wherever you actually put there you Oh, so you see yourself and the light. Oh, really? new Samsung phone. Which one is this way? So The four flip. I have the S. Terry Wiley. Yeah, But yeah. I want Yeah, this old. That one you flip out. Yeah. Công tố viên của quận Hà, Alameda. Công tố viên của quận Alameda. Alameda. Vùng Oakland. Rồi mình sẽ hỏi là Alameda nó bao gồm cái gì thì anh trả lời anh. Yeah. You have me like one around, so I can like post it in TikTok for 60 seconds. Yeah. Get like a million views. And see like all around, okay? All around. You see from her, all around. Yeah. You can say right there. But Let's start from here. Here got a professional. Liên em đứng gần, vô gần cái Liên. See, everybody come to Oakland with this kind Andy, of can you pull Liên closer? Why she's standing that way he got a lot of police officers around here to protect him. This for TikTok. Stop a little bit. Stop for a bit. You gotta do a dance for TikTok. Yeah. Oh, very good. They should have that. I overdid it too much. She just came. That's all. That's it. Yeah. Mainly just The audio is the most important. That's it. Work smarter.
35 bucks. Like big. No, no. Oh, no. Let me test the sound first. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Can you test the sound? Yeah, testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yeah, testing 1, 2, 3. Very Speak louder, right? good. Yeah, one louder. We release No, 2.5 hour test. Oh, see, Yeah. good. You don't have to talk louder because it's muted Okay. when was there. Okay. Sorry for the slow setup. Nah, no problem. I just arrived from the airport, so No problem. Oh, you just got in this morning? yes, haven't Okay. unpacked my stuff just yet. Okay. Kính thưa quý vị khán thính giả của chương trình Formosa TV, tôi đang có mặt ở thành phố Oakland, miền Bắc California sau một chuyến bay rất ngắn, hơn 1 tiếng đồng hồ mà thôi, vào sáng nay. Trong thời gian gần đây, trên các phương tiện truyền thông, chúng ta nghe rất nhiều những cái vấn đề liên quan tới an ninh ở thành phố Oakland. Tất nhiên có nhiều nơi khác nữa, nhưng thành phố Oakland trong thời gian qua nghe rất nhiều, đặc biệt là ngay khu vực mà tôi đến đây, đó là khu vực Little Saigon của Oakland, nơi có rất nhiều cơ sở thương mại của người Việt ở đây. Người ta nghe tới những vụ cướp, bắn, giết rất thương tâm, và từ đó các doanh nhân ở Little Saigon đã lên tiếng rất nhiều. Trong vài tháng gần đây thì tình hình nó cũng đã đỡ đi nhiều. Hôm nay tôi rất hân hạnh sẽ nói chuyện với ông Terry Wiley, là một người đang tranh cử vào chức vụ công tố viên, là một chức vụ có thể nói là sẽ ảnh hưởng rất nhiều vào cái vấn đề liên quan tới vấn đề an ninh an toàn cho khu vực này. Ông tranh vào chức vụ công tố viên của quận hạt Alameda, trong đó có bao gồm thành phố Oakland. Thank you very much for talking with us today. I'm gonna speak in Vietnamese, and Jim. Jim gonna translate for us. Okay. First, could you tell a little bit about yourself, please? Hello, everyone. My name is Terry Wiley, and I'm the Chief Assistant District Attorney with the Alameda County District Attorney's Office. And, you know, in Alameda County, our biggest city is the city of Oakland. Tôi là Terry Wiley, tôi là phụ tá công tố viên cho quận hạt Alameda, và thành phố Oakland là thành phố lớn nhất trong quận hạt Alameda. And I'm running to be the next District Attorney of Alameda County. Và tôi đang ra ứng cử của làm công tố viên cho quận hạt Alameda. I've been with the District Attorney's Office for 32 years, so I bring a lot of experience. Tôi đã làm việc với quận hạt quận hạt Alameda rất là nhiều năm. And what I want to do is be a voice for change so that communities like Little Saigon are a lot safer in the future than they are today. Và cái ý tưởng và cái động cơ mạnh nhất của tôi là tôi muốn làm một công tố viên và đại diện cho Little Saigon để đem đến những cái an toàn tốt nhất cho Little Saigon. And it's important that the next District Attorney of Alameda County have experience. As I said, I've got 32 years experience. I've held 21 different positions in the District Attorney's Office. Và rất là quan trọng là trong cái kinh nghiệm của tôi làm trong 32 năm thì tôi sẽ đem những cái kinh nghiệm đó để đem lại những thay đổi cho thành phố Oakland và Little Saigon. You said you want to bring change, make it safer for Little Saigon. Can you describe the problem that Little Saigon is facing right now, especially a few months back there when it's go a lot on the news? So
You know, when I decided to run for district attorney, one of the first places I came and took a tour of is Little Saigon. Khi mà tôi quyết định ra ứng cử làm công tố viên cho quận hạt Alameda, thì cái chỗ đầu tiên, cái nơi đầu tiên mà tôi đến thăm viếng là Little Saigon. And I was surprised at the level of crime that the businesses and the people that live in Little Saigon have had to deal with. Và khi tôi đến đây thì tôi rất là ngạc nhiên, rất là bỡ ngỡ với khi thấy những cái tình cảnh và những cái việc mà không hay và việc bạo động của những doanh nghiệp và dân cư ở Little Saigon phải chịu đựng. I met with a lot of the business owners who today some have to close their businesses as early as 2 o'clock in the afternoon and on average at about 5 p.m. because of fear of violence, fear of being robbed, and just very high crime levels that we're going to put a stop to it. Và khi tôi đến đây thì tôi thấy tận mắt những doanh nghiệp ở Little Saigon phải đóng cửa sớm như là 2 giờ hoặc là 5 giờ, và cái đó làm cho tôi rất là quan tâm, và tôi muốn phải bằng bất cứ cái nào phải thay đổi cái tình thế đó ở Little Saigon. So what can you do to change that situation? Ông có thể làm gì để mà có thể thay đổi tình huống như vậy? Well, I think one of the changes has already begun in that now the Oakland Police Department has a new substation here in Little Saigon. So there's a much greater police presence in Little Saigon. And in speaking with a lot of the business owners and the people who live in the community, people are beginning to feel a lot more safe than they did 4 months ago. Trong một thời gian ngắn, trong vòng 4 tháng mà tôi thấy tình hình đã biến đổi tốt hơn. Buổi trước khi mà tôi đến đây là Little Saigon hiện giờ đã có một cái sở cảnh sát kêu là substation, và sở cảnh sát này trong vòng thời gian ngắn đã đem lại sự yên tâm cho những doanh nghiệp ở đây, tại vì cảnh sát ở đây làm việc có mặt ở cộng đồng này thường xuyên. And this is just a start. We really do need even a greater police presence in Little Saigon because we want to see what we've started here through the Oakland Police Department having a stronger presence. We want to see that expand and have a broader impact on the whole community of Little Saigon. Và sự có mặt và hiện diện của cảnh sát ở Little Saigon đây là chỉ là một bước đầu thôi, và chúng tôi nghĩ là sẽ có nhiều cảnh sát sẽ có nhiều cảnh sát làm việc ở đây hơn nữa để họ có thể bảo vệ Little Saigon, để cho những doanh nghiệp được hoạt động trở lại bình thường. I should have this question before that previous question. You described the situation is so bad before. People have to close their business as early as 2 or 5. What is the reason why? Why in the U.S. That people have to live in that kind of condition? Why it's happening in Oakland for a long time like that? That's a great question. I think that when you look at the crime situation in Oakland, and you look at what folks have had to deal with over the years, well, that's why I'm going to be a new voice. I'm going to be a new voice in that what we've had to tolerate in the past, we are not going to continue to tolerate the crime levels, and we're going to do something about it. We're going to continue to demand that the Oakland Police Department hire more police officers to police this city. Right now, we have about 620 police officers. And to really properly police this city, you need at least 1,000 police officers. Thưa anh, rất là cảm ơn anh đã hỏi câu hỏi đó, và tôi sẽ trả lời như vậy là những cái việc bạo động mà các anh đã thấy thì nó liên hệ đến cái chuyện là thành phố Oakland không đủ cảnh sát để họ làm việc và họ kiểm soát những cái khu mà phá hoại và bạo động.
cảnh sát hiện giờ Oakland họ chỉ có 620, khoảng chừng 620 người thôi, thì ở một cái thành phố như vậy họ phải cần cả trên 1.000 người cảnh sát để làm việc, và mới có đủ sức, thành phố Oakland mới có đủ sức để chống lại những cái chuyện bạo động trong thành phố của họ. You mentioned about the one of the reason was tolerance. What is exactly the tolerance that you're talking about? Are you meaning about the catch and release policy that been like criticized a lot by people, or what kind of tolerance that come to this situation? Well, the tolerance I'm talking about is that I've been with the district attorney's office for 32 years. And in all 32 years, the Oakland Police Department has been understaffed. They've never had enough police officers to properly police the city. And it's time that the city of Oakland, the mayor, and the city council put a higher priority on crime and stopping crime. And that's what I mean by the high crime levels have been tolerated, because they have not put a higher priority on properly funding and resourcing the police department. Vì thành phố Oakland trong thời gian tôi làm việc 32 năm ở quận hạt Santa Clara và ở quận hạt Alameda và Oakland, thì thành phố Oakland, nhất là ở phần bên lãnh đạo của bên thị trưởng và nghị viên thành phố, họ không coi cái chuyện quan trọng, họ không có đặt cái chuyện quan trọng trong cái việc mà chống lại bạo động, tại vì họ không có đủ ngân sách cho cảnh sát. Và tôi nghĩ là chuyện quan trọng nhất mà tôi phải làm là vận động để cho chúng tôi có thêm ngân sách để thành phố Oakland có đủ cảnh sát để làm việc và kiểm soát việc bạo động ở đây. And I'll give you one other example of how there's a lot of government waste in the city of Oakland. The auditor's office just did an audit of the $69 million that the city of Oakland invested in dealing with the homeless problem. And they found that for the $69 million, they found that the city of Oakland did nothing to improve the homeless situation after spending $69 million. Và tôi nói That's thêm, just a lot of government waste. và tôi nói thêm nữa là về vấn đề thất thoát ngân sách, ví dụ như việc 69 triệu mà thành phố Oakland đã chia ra để giải quyết vấn đề vô gia cư ở đây, thì theo tôi biết là không kiểm soát được và cũng không biết cái kết quả của cái số tiền 69 triệu đã đạt được kết quả gì, và tôi thấy chuyện đó rất là bất công cho thành phố Oakland. So as I understand, one of your solutions is put more police on the street. Besides that, is there anything else like what you're going to do with the criminal that you catch? Does anything improving from this situation? So there's a couple of things that we're planning to do. One, let me say that the crime rates in Oakland are unacceptable. Right now, we're on pace to have nearly 130 murders for the year. And that's unacceptable when we have 14 cities in Alameda County, and the next closest to Oakland is the city of Hayward, which only has 6 homicides. Theo tôi, chuyện mà tôi không chấp nhận được là thành phố Oakland năm nay đã có 130 vụ giết người, trong khi một thành phố kế cạnh Hayward chỉ có 6 vụ giết người thôi. Thì chuyện đó là cần phải giải quyết rất là gấp. So what we're planning is we are going to create a new unit inside the district attorney's office where we're going to have 8 prosecutors that are dedicated to dealing with the individuals that are committing the murders, the robberies, and carjackings. Một trong những cái việc mà văn phòng công tố của tôi là phải bắt buộc phải làm là lập ra một cái văn phòng chuyên theo dõi và điều tra vụ giết người, vụ cướp bóc và vụ cướp xe. Và cái người công tố viên đó là phải là một cái người đóng vai trò là phụ trách về cái văn phòng đó.
because it is the violent crime that has so many people in the city of Oakland who feel less safe today than they did just 2 years ago. Chúng tôi phải giải quyết những cái việc bạo động như vậy để đem lại sự yên tâm cho người dân ở thành phố Oakland và Little Saigon. Back to Little Saigon, where we are standing right now, right here. Even if I just arrived and I only talked to a few people here, they are very happy that the situation kind of improved after there is the police station here. My question is this going to be a permanent improvement, or is it going to be back to previous situation after all of the election finished? Well, one thing that I'm going to promise the citizens of Oakland is that I'm not just here because I'm running in a political campaign. I have people in the Vietnamese community that I know, love, and care about. And I know that they care about this community. So I'm going to be here. And I'm going to always be a voice that if there is some pullback, all they have to do is come talk to me, and I will be a loud voice to make sure that there's always a strong police presence in this community, and that if there are any problems, I'll be my door is always going to be open to Little Saigon and everyone in this community. Thưa ông, vấn đề như ông vừa nói là theo tôi thấy là Little Saigon sẽ tiếp tục chuyển biến và mọi việc sẽ tốt hơn như hồi xưa, và cái cửa của văn phòng tôi lúc nào cũng sẽ mở để cho doanh nghiệp và dân cư ở Little Saigon có thể làm việc và liên hệ với chúng tôi bất cứ lúc nào. Và tôi nghĩ là sẽ không có cái chuyện mà trở lại như xưa, tại vì tôi là công tố viên và tôi sẽ tiếp tục bảo vệ Little Saigon trong những năm tới đây. As I understand, the situation improved right after a lot of business, Vietnamese business here speak up and talk to people that have the power, and also talk to press. Yeah. Could they continue to fight for their rights in the future? Yes, I think that what has happened in Little Saigon in terms of there now being a police substation and having a greater police presence, it's because the Vietnamese community got together and spoke up in one voice, demanding greater police protection. You know, City of Oakland charges each individual more taxes than any other city in this county, and they deserve proper police protection. And if you're not receiving it, then this is a prime example of how everyone standing up together and demanding protection can make a difference. Because the reality is now people feel a little more safe today than they did yesterday. Thưa ông, về vấn đề an ninh mà ông đã thấy Little Saigon đã có và khá tiến bộ so với những tháng trước là nhờ cộng đồng Việt Nam đã rất là đoàn kết và mọi người hợp lại và đòi hỏi cái quyền lợi, đòi hỏi thành phố Oakland phải bảo vệ họ tốt hơn. Nếu ông biết là thành phố Oakland họ tính tiền thuế mỗi đầu người rất là đắt, rất là cao so với những thành phố khác, và chúng tôi nghĩ là cái việc mà cộng đồng Việt Nam phải to tiếng và phải nói là phải đòi hỏi cái quyền lợi của họ, cái đó là cái việc rất là tốt. What would they do specifically to keep this situation getting better and better, getting Oakland become like a better name in the nation? Well, you know, the thing that people have to understand, you know, the beauty of Oakland is that it is a very diverse, beautiful city. And it's important that everybody
play their part in making this continue to be a beautiful city, and that everybody feels safe in the city. And so, and we don't want the Vietnamese community to feel that they are alone. Theo tôi nghĩ là thành phố Oakland theo tôi là một thành phố rất là đẹp và nhiều sắc dân sống rất là vui vẻ ở đây. Nhưng để mà thành phố Oakland càng ngày càng tiến bộ thì tôi nghĩ là những doanh nghiệp và người dân cư trong Little Saigon tiếp tục đưa lên tiếng nói của mình và đòi hỏi cái quyền lợi của mình và đoàn kết. Nhờ những tiếng nói đó thì thành phố Oakland mới tiến bộ được. And that we care about the Vietnamese community in Little Saigon, and we're going to be here to support them in any way that we can. Và chúng tôi rất là quan tâm về những cái hoàn cảnh hay là những cái chuyện bạo động trong Little Saigon, và văn phòng của tôi và chính tôi sẽ có một cái trách nhiệm rất là cao để tiếp tục cái việc làm để làm sao bảo vệ Little Saigon và thành phố Oakland. Last question. Oakland been like a really bad name to many Vietnamese here and everywhere else. But right now it's on the way to getting better. So as a future DA of this area, what can you tell the Vietnamese living here as well as everywhere in the U.S. and further everywhere in the world? Well, you know, ideally, okay, my goal is that should I be blessed to be the next district attorney of Alameda County, that 1 year from now, with my leadership of the district attorney's office, that everyone in Little Saigon feels more safe. But it's going to take a partnership. It's going to take a partnership of the district attorney's office with the community of Little Saigon, the police department, the city of Oakland, and all of its pieces. Trong một năm nữa thì tôi hy vọng là nếu tôi trở thành công tố viên của quận hạt Alameda thì tôi nghĩ là Little Saigon sẽ cái tình cảnh ở đây nó sẽ an toàn và tiến bộ hơn nữa. Tôi rất tin vô điều đó. Nhưng để mình đạt được cái ngày đó thì tôi kêu gọi dân cư và doanh nghiệp Little Saigon tiếp tục lên tiếng nói với thành phố Oakland và với văn phòng của tôi để cái sự tiến bộ nó càng ngày nó càng thay đổi và tốt hơn cho mọi người. And I think that's how I want to see myself measured, is do you feel more safe a year from now than you do today? Và một câu hỏi là quý vị có thể đặt ra là trong một năm nữa là tôi có an toàn, hôm nay cộng đồng tôi và chính tôi có an toàn hơn một năm trước hay không? Thì tôi nghĩ là quý vị và các bạn sẽ trả lời đó là đã tiến bộ và tốt hơn năm trước. Thank you so much. Thank All you. right. And I wish you all the luck with your candidacy. And I hope like everyone in Oakland will be a lot safer one year from today. And people from everywhere consider Oakland a great place to come visit. Absolutely. It's going to be a new day in Oakland. Thank you. Thank you so much. Thank you. All right. Hey, thanks a lot. Thanks. Đó chính là cái câu chuyện chúng tôi vừa mới có với ông Terry Wiley, ứng cử viên. Và như vậy thì hy vọng cái tên của Oakland nó sẽ không phải là một cái tên mà mọi người gắn liền với những sự bất an, mất an toàn, mà trong tương lai nó sẽ trở nên một cái tên mà nhiều người mong muốn được gần gũi, mong muốn được tìm tới. Chúng ta sẽ tiếp tục những câu chuyện ở thành phố Oakland vào những ngày này trong chuyến đi lần này của tôi. Chào và xin chào. Quý vị, hôm nay tới buổi rally cho ông Terry Wiley, DA của hello chị phải gì nghe không? Yeah. Hôm nay đi rải hôm đó có gái
Dạ, con gái đưa đi học nha. Đúng hôm nay đưa con gái đi phải ở nhà nè. Hello. Ken Hilton, this is your boss here. That's your big boss there. Better listen to your boss, okay? Yeah. Hello everyone. Hello. Yeah. Hello anh. Wow. Yeah. Hôm nay buổi rally cho ông DA, ông theo đi Wiley đây nè. Đó. Yeah. Đây anh Lăng Vũ từ ở miền Nam Cali phải lội bộ lên đây quý vị, biết bao nhiêu ngày chờ vị nha. Sáng giờ anh chưa ăn miếng nào đó vị. Yeah. Giờ thì mình ngưng đây. Hello. How you doing? He bring every equipment. This is Oakland, different, okay? Yeah. You know, big me people. When they come to Oakland, use a small phone. When they go somewhere, what could they carry big camera? Yeah. He works smarter. See, I work too hard. Okay, let me stop right here so people can eat. First of all, I'd like to, say thank you. Appreciate everyone for coming here. Oh, okay. That was just a practice. Hollywood. I like it. Thank you. Okay, director, on your call. Mở đây, bữa này sức chụp hình chưa vậy? Trong movie industry. Danny đó. What? Chụp hình con ngồi quá trời. Uống cái nào? The yellow is good. I like the yellow. Right? I'm taking all this. I know. Oh, you want me to try? I'm gonna try it. I mean, have you tried this? Okay. Cái nào? Oh, he's gonna warm it up for you. The yellow one. Oh, okay. Each other, so we have good photos. Yeah. Yep. I like that. Yeah, working in Little Saigon area. So you have to right? Yes. Oh, yeah. Onion, tomato. Oh, okay. Whoever angry at him can fight to sit. I like it. He said these two are good to drink cold. Really? Yeah. He said these two are good to drink cold. Em lấy gì mà? Không có. Cái ly nào Nó phải cùng. Nó mới vô. They look healthy. cho ngọt tại vì Yeah. They're interesting. Yeah, they have the. You look at the recipe, the mix. Oh, the mix. Yeah, got a combination of things that are mixed up in it. This give you a lot of energy. I guess so. Yeah, it's perfect. Like if you just want a meal that you can drink. Oh, skip breakfast. Yeah. My kids will love it. Who's company? chưa Andy biết sao đi phải quay cái hiệu lên David, nước. you and Michael doesn't have glasses. Oh, okay. I don't know. I guess there's one more. Robbie? A big family. Yeah, I know. I'm trying to keep. Livestream luôn hả? Livestream chiếu đâu? Quay thẳng lên Việt Nam luôn. Vậy hả? Christina không nói sai được. Đâu đó. Ông là mình dạy ông nói. Khỏi về Việt Nam luôn. Super. Chỉ có Frank nói là I got to try it all. Frank nói được nha. Đi nhỏ Oh, is it? Okay. Wow. No, it's not cheap. You only drink it at night. More energy for the next 3 weeks. That's good. Slogan. Every S Oh, you like it? super. And it's got some, it's like spicy too.
Yeah. Yeah. Huh? Oh, And then see that expression? it's good. Face expression? It's good. Then go to TikTok. Right, it's good. Oh, yes, it's very good. Rồi, chắc phải này để qua bển Để ha. bển đi. Để bển thì con tự gì để cho phỏng vấn không hả con? Yeah. good? Wait, I'm gonna take those on. Seriously, man, it's good. Thank you. It's just like you advertise for the soup. Yeah. That's my water. It's One good. bottle of wine. Man, it's good. Hey, you try this later too. This is with you, but so when you warm up. Oh, you want to try different flavor? We got chocolate, we got vanilla, ice. With the mic, And we He got, got a mic. Ice, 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 baby. You mic one day. I'm trying. Picking up. Hả? so you do a layup? Yeah. That was powerful. Working. Oh, instead of saying good, later Little you try wireless the back to other one. that? You should say All right. super. What? Yeah. That's why you Super say good. milky. What is this? Oh, this is okay. All right. Ai chậm chạp. Oh man, this is good. Yeah. Của Oakland. Cụ thể nữa là ngay tại văn phòng CWS California Waste Solution với ta sẽ có một cái liên quan tới một ứng viên sẽ cùng hãng Alameda, trong đó có bao gồm Oakland ở đây rất nhiều những câu chuyện an ninh an toàn của người dân từ Saigon, Oakland, Dallas. Right. Good evening, ladies and gentlemen. First of all, I'd like to, say thank you. I really deeply appreciate everyone for showing up here today. Let's go have with this. Um, Follow you. I'd like to, acknowledge and recognize a couple of sponsors today for, the super, the soup. Next is the almond milk. Also, all of the caterings from Kamko, and of course the sweets. Thanks to myself, but the waivers and I know there. Make sure you read through all before you eat because I'm not responsible for your diabetes. And then of course I'd like to first of all, thanks to my father David Duong, my aunt Christina Duong, and the Duong family, CWS, and Baba of course. And also, special thanks to Miss Lynn Joe and the Little Saigon. I would like to, invite, one of the business leaders, also the Little Saigon leader, to do on the honor on introducing next, Alameda County District. You have to make sure you get a good view of him because if you're just hearing his voice only, he does sound like President Barack Obama. All right. Therefore, Mr. Jim, please come up and do the honor. Thank you, Andy Jung, for the introduction. I'm Jim Nguyen. I'm representing the Saigon Business Improvement District. And first, of course, I want to acknowledge not only Andy, but I'm David Jung and Christiana Jung and the entire Jung family for supporting this event and for convening all of us. Of course, for bringing Lung from Orange County to come here and participate in this great event. And of course, we also want to acknowledge Terry Wiley, and you're the reason for all of us to be here. We should be home with our wife. I should be home with my wife, but here with you, and we're very proud to support you. And I know that you've been with our community from day one when we were suffering, when you did that historic walk and you saw how bad it was. And I think since that day, Terry, we have made a lot of improvement. It's not perfect yet, but it's improving. And mainly because we have the police station set up in our community. And I think a lot of people see the incremental changes. And we hope that when you become the DA of Alameda,
that you will go after the criminals and the thugs who terrorize our community. We have many cases here. One and Lynn, Randy, Trịnh, we all suffer. They all witnessed firsthand how bad it is in Little Saigon. And we hope that with your strong conviction, your belief in entrepreneurs, in how hard we work and our work ethics, and you will respect that, and you will do everything you can to make sure that the people who have built Oakland to today can prosper, can be even richer than they are. And they've been here many, many years, and they've built Oakland. And we hope that you will help them continue that tradition. Tôi rất là hãnh diện là được đại diện Little Saigon ngày hôm nay, và thứ nhất là cảm ơn Andy, cảm ơn Andy và Dương và cả tất cả gia đình họ Dương đã and Baba đã tổ chức cái buổi họp ngày hôm nay, và quan trọng nhất là cảm ơn ông Terry Wiley đã bỏ thời giờ đến đây và tham dự cái buổi này với chúng tôi. Ông Terry đã biết là đã đi với chúng tôi trong cái khu Little Saigon vào những ngày mà khó khăn nhất, và ông đã thấy những cảnh rất là xấu và không đẹp mấy về Little Saigon, và những cảnh đó tôi không muốn lặp lại ngày hôm nay, nhưng ông ấy biết những cái khổ đau của những doanh nghiệp trong khu Little Saigon vào những ngày khó khăn nhất. Và cũng nhờ ông Terry là ngày hôm nay khu Little Saigon cũng đã tiến bộ chút xíu. Thứ nhất là đã có một cái trụ sở cảnh sát, một cái trường cảnh sát họ lập ra trong 2 tháng vừa rồi. Vì nhờ cái trụ cảnh sát đó thì tình hình đã tương đối tiến bộ chút xíu. Thì chúng tôi nghĩ là khi ông Terry, và yêu cầu ông Terry khi ông ấy trở thành công tố viên của hạt Alameda, thì hy vọng là ông ấy sẽ rất là có một bàn tay sắt để mà đối phó, để mà đi chống lại những kẻ mà bạo động trong khu Little Saigon và thành phố Oakland. Và chúng tôi hy vọng là ông ấy sẽ hiểu chúng tôi và giúp cho những doanh nghiệp chúng tôi là càng ngày càng không những làm việc trong khu Little Saigon an ninh, nhưng chúng tôi muốn là làm mở cửa trễ hơn, tạo ra nhiều cơ hội làm ăn hơn cho chúng tôi và gia đình chúng tôi ở khu Little Saigon. Bây giờ tôi xin trao lại cái microphone này cho David Dương để anh ấy có Terry. Okay. I introduce Terry Wiley so you can speak to our group. Okay. All right. Terry is the chief assistant to the district attorney's office, and ông này là ứng cử viên công tố viên cho quyền hạt Alameda. All right. Well, thank you everyone for having me here this evening. I want to start by thanking David Duong and his son Andy and the Duong family for their support of my campaign to become the next district attorney of Alameda County. Tôi xin thứ nhất là xin gửi lời cảm ơn và cảm tạ đến anh David Dương và Andy Dương và cả gia đình họ Dương ở đây. Thuộc tập đoàn California Waste Solution đã tổ chức buổi này với cộng đồng Việt Nam, và tôi rất là hãnh diện có mặt trong ngày hôm nay. I know that as the next district attorney of Alameda County, the role that I play in leading the district attorney's office in making Little Saigon a more safe community is a very important role that I would play. And I want the community of Little Saigon and everyone to understand that their safety is important to me personally, and that I've seen Little Saigon when it was at its worst in terms of the high level of crime and what everyone, the businesses and the folks that live in the community were going through. Là một ứng cử viên công tố viên của quận hạt của Alameda, thì tôi đã chứng kiến những sự cố trong Little Saigon, và tôi biết tôi rất hiểu sự đau khổ, sự khổ đau
của tất cả quý vị ở các bạn ở Little Saigon, và là một công tố viên của quần hạt Alameda, tôi sẽ làm hết sức của tôi, và đó là sứ mệnh của tôi để bảo vệ khu Little Saigon của các bạn, và đã bỏ mình ra để mà làm cho các bạn rất là thấy cái kết quả tốt Little Saigon. And my job as the next district attorney is to make sure that everyone lives in a safer community. And none more important than Little Saigon. Và sứ mệnh của tôi là tôi muốn là tất cả mọi người ở Little Saigon được sống an ninh và không gặp những sự cố như hồi trước nữa. And we're going to do that, and we've started to do that, because today Little Saigon has a new police substation where there is a much stronger police presence in Little Saigon. Và cái bước đầu mà tôi thấy cũng khá tiến bộ là Little Saigon bây giờ đã có một cái trụ sở cảnh sát ngay trung tâm của Little Saigon, và tôi nghĩ cái đó nó sẽ hỗ trợ cho rất là nhiều trong cái việc giữ an ninh cho khu hoạt động của các bạn. And we think that as a result of there being a stronger police presence, that today Little Saigon is on its way to becoming a much safer community, but there's still a lot of work to be done. We still need an even stronger police presence in Little Saigon, and we're going to fight to make sure that Little Saigon gets the police protection that they all deserve, and that because the businesses are still closing too early, and they should be able to stay open as long as they want to stay open, and everyone be safe. Tôi nghĩ dù rằng có cái trụ sở cảnh sát ở Little Saigon là vấn đề an ninh cũng khá tiến bộ rồi, nhưng cái đó tôi biết là không đủ, và nhất là hiện giờ các bạn cũng phải cũng đóng cửa rất là sớm, thì tôi muốn là tạo nhiều cơ hội để cho có thể có hỗ trợ mạnh hơn của cảnh sát của thành phố Oakland, để các bạn ở đây có thể thấy an ninh hơn khi mở cửa trễ và hoạt động trễ hơn trong khu Little Saigon. And what I'm promising as the district attorney of Alameda County is that Little Saigon will have no friend that is stronger than me to make sure that they all live in a safe community. Và tôi đảm bảo với các bạn là các bạn không có một người bạn nào mà quý giá hơn và ủng hộ các bạn mạnh hơn là chính tôi. Và tôi sẽ là người đứng ra để mà hỗ trợ rất là mạnh về vấn đề an ninh cho khu Little Saigon. And we're going to do that by making sure that the people that are committing the crimes are held accountable. Và chuyện quan trọng nhất và tôi quan tâm nhiều nhất là những tội phạm, những người mà làm bạo động trong khu Little Saigon, thì chúng tôi sẽ có những biện pháp để mà trị những người đó. Because we have a criminal justice system today that is not holding everyone accountable. And what I'm going to do as the next district attorney of Alameda County is to make sure that people that are committing crimes and making the life of everyone who lives in Little Saigon where they are feeling unsafe, those people are going to be taken out of the community and prosecuted by our office. Và điều tôi rất là quan tâm là dù rằng chúng ta đều có điều rằng trong cộng đồng của chúng ta đều có luật pháp để bảo vệ quyền lợi của mỗi người, nhưng những người họ có những hành động không xấu hoặc là làm việc bạo động trong khu Little Saigon hay trong thành phố Oakland nói chung, thì văn phòng của tôi sẽ có những biện pháp rất là mạnh để đối phó và trị những người đó, để cho họ không có thể làm được tiếp tục làm những điều xấu trong cộng đồng. And so I'm willing to take any questions that anyone has, but let me be very clear that
when I'm the next district attorney of Alameda County, my door is always going to be open to everyone in Little Saigon who has a problem, and we'll be there to support the community and the businesses of Little Saigon. Tôi đảm bảo với các bạn là khi tôi làm công tố viên của quận hạt Alameda, cửa của văn phòng của tôi sẽ luôn được mở để các bạn nếu có những quan tâm hoặc cần có những câu hỏi hoặc là tìm đến văn phòng của tôi bất cứ chuyện gì, cửa tôi sẽ mở để cho các bạn luôn tìm được đến tôi. Đã nói có vài đặt câu hỏi. Hiện giờ ở đây có ai có câu hỏi gì thì cho ông Terry. Để cho tôi đặt câu hỏi trước tiên là first question is this. What's in since you're working with the Little Saigon for months now and helping improving this Little Saigon area, is there anything in your mind or anything in your plan that when you become the district attorney that you have a bigger, because when you become a district attorney you will be very busy. You have anything or any plan that how you continue to supporting and helping this Little Saigon area to be safe? You have anything on that? Yeah, there's a couple of things. First of all, I'm going to be a very loud voice as the district attorney demanding a greater police presence in Little Saigon. And in order to do that, we're going to have to push the Oakland Police Department to hire more police officers. Anh David đặt câu hỏi với ông Terry Wiley là khi ông Terry Wiley trở thành một công tố viên của quận hạt Alameda thì ông ấy sẽ rất là bận và sẽ có sẽ bị chi phối nhiều việc, thì ông ấy có một cái chương trình gì rõ ràng về Little Saigon để hỗ trợ, để tiếp tục hỗ trợ Little Saigon hay không? Thì ông Terry Wiley trả lời là cái việc chính là ông ấy sẽ giúp cho Little Saigon, giúp cho thành phố Oakland hỗ trợ về vấn đề mướn thêm cả cảnh sát viên để những cảnh sát đó họ có cơ hội làm việc trong Little Saigon và hỗ trợ Little Saigon thành một cái khu an ninh hơn. But it's also going to be the job of my office to make sure that when people that are committing crimes are arrested, that they're held accountable by the district attorney's office. Không, ngoài việc phải có thêm cảnh sát để làm việc trong Little Saigon, thì cái việc chính của văn phòng chúng tôi là phải có những cái chương trình để trị những người tội phạm, những người mà đang làm bạo động và đang quấy rầy trong cái khu Little Saigon của các bạn. Well, let me also be clear that our goal is for everyone that lives in Little Saigon to be able to have customers that come to their businesses and feel safe and not have to worry about being a victim of crime, that the businesses can stay open as long as they want to stay open. You know, we have a very diverse community, and it's really the strength of the city of Oakland. But we can't really enjoy it if people don't feel safe. Cái việc chính của văn phòng của tôi là bằng mọi cách đó, phải làm sao cho các bạn ở Little Saigon lúc nào cũng nghĩ là khu mình an ninh. Tại sao phải an ninh? An ninh vì các bạn có khách từ mọi nơi tới, và mình muốn khách của Little Saigon và chính các bạn có thể mở cửa trễ, mở cửa sớm, không vấn đề trong cái việc vấn đề safety, vấn đề an ninh nữa, và làm bằng mọi cách để cho những cái thành phần mà muốn quấy rầy, phá phách nó không làm được việc đó trong Little Saigon. I have a question.
Yes. Question from Formosa TV from Southern California. I have a few hours walking the Little Saigon, Oakland this morning, and talked to a few businesses. One of the things that people concerned is culturally, the Vietnamese community is not involved much into the process. And when you answer my question this morning, you said this is the effort, like need the cooperation from different sides. So do you have any plans to really get the people involved actively more into the plan that make Little Saigon a safer place to live and do business? Yes. Great question. I do have a plan, and and actually, I was discussing the plan here with David Duong this evening. When I become the district attorney of Alameda County, one of the things I'm planning on doing is starting an anti-crime Asian commission, where I'm going to bring leaders from the Asian community and form a commission that focuses on fighting crime in Asian communities. And I will have leaders like David Duong and other leaders in the Asian community form a commission that I will meet with once every quarter. So once every 4 months we will meet, and they will meet once a month, and they will discuss the problems they may be having in their particular community. And then there will be a high-ranking member of my office that attends all of their meetings. And they will then meet with me once a quarter, and we will discuss any issues that need to be discussed. And we're going to address any crime issues that they may be experiencing. And that way the community can become much more involved in the process. Một trong những việc mà tôi sẽ làm khi tôi trở thành công tố viên của quận hạt Alameda là tôi sẽ lập ra một cái hội đồng kêu là Anti-Crime Commission. Cái hội đồng này thì sẽ hợp với văn phòng chúng tôi ít nhất là 1 tháng một lần, và chính tôi sẽ hợp với cái hội đồng này cứ 3 tháng tôi sẽ hợp với họ. Và cái vai trò của cái hội đồng này là theo dõi và truyền lại cho văn phòng chúng tôi những cái việc bạo động, những việc phá phách mà cộng đồng quý vị quan tâm. Và những người trong hội đồng này sẽ là những người lãnh đạo cộng đồng, như là anh David Dương sẽ có mặt trên hội đồng đó, và trên hội đồng đó, và những người lãnh đạo khác để phát biểu và đóng góp cái ý kiến của họ để phản ánh lại những cái việc không hay trong cộng đồng của họ để cho văn phòng tôi biết được. And this commission will not only address issues that specific communities like Little Saigon are having, but also, we've all seen a rise in anti-Asian hate crimes. And we'll also be addressing any anti-Asian hate crimes that may be occurring in the community, and making sure that we're responsive to those crimes. Hiện giờ thì theo các bạn thấy thì có những cái sự kiện rất là xấu, nhất là về vấn đề kỳ thị người Á Đông, thì chúng tôi rất là quan tâm về những sự kiện đó, và cái hội đồng đó là sẽ một trong những cái việc chính của họ là theo dõi và phản ánh lại cho văn phòng chúng tôi biết những cái việc xấu đó, để cho chúng tôi có thể điều tra và giải quyết những vấn đề đó. Terry, I have a question. Yes. So one of the things that we talk about is having not enough police enforcement. But I think one of the ways for the community to also feel safe is to have representation. Like so how do you propose a plan to encourage more members from the Asian communities, Vietnamese, Chinese, to apply for
jobs in the city, to work with the city, so when they come out to the community, they can represent our community? Well, great question. In the district attorney's office, I'm the director of diversity, equity, and inclusion. And one of the things that I've said about my own office is that Asians make up 32% of the whole population of Alameda County, yet we have less than 20% of our district attorneys are of Asian ethnicity. And so one of my goals is to increase the number of Asians in the district attorney's office, because I can't really ask other agencies to increase the number of Asians in their agencies if I'm not doing it in my own. So one of my major goals is to increase the number of Asians in the district attorney's office. Tôi cảm ơn cô với câu hỏi này. Là hiện giờ là thống kê cho biết đó là trên 32% người Á Đông là dân cư của quận hạt Alameda. Nhưng trong văn phòng của chúng tôi là dưới 20% là nhân viên hiện giờ đang làm cho văn phòng chúng tôi. Thì tôi rất là sẽ làm việc rất là hăng say để tăng thêm số người làm việc trong cái văn phòng của chính tôi, và những người đó phải là những người mà từ cộng đồng của các bạn, để họ có thể phản ánh lại được những cái gì mà các bạn thấy hàng ngày. That answer your question? Yes. Can I have a follow-up question? Yes. Okay. So I don't know if this falls under DA, but how do you propose to plan on cleaning up the city? Right. One of the things that you said in a previous interview, there's 134 homicides within 2021, which is the highest decade. And we now see prostitutes during the daytime. It's not just nighttime or certain time anymore. And it's exposed, it's open on the streets. How do you propose on cleaning up Oakland so we're not the regular Oakland that the country knows about? Great question. The city of Oakland has a lot of problems. And, I answered a similar question earlier today, and I think that not only is it going to take the work of the district attorney's office, it's going to be us working in a collaborative fashion with the Oakland Police Department and the city of Oakland in some of the policies that they need to change. Currently in the city of Oakland, they have an official policy of no traffic enforcement. That's got to change. You cannot have people driving around the city not fearing that they're going to be pulled over by the police, because they have a policy of no traffic enforcement. And I know that we have to deal with the homeless problem. And, we have to do that with compassion and empathy. But the reality is that there are too many bombed out, non-operational vehicles parked on the streets of Oakland. And that creates blight, and blight attracts crime. So all of these issues need to be addressed. And I will be a very, very loud voice that, these current conditions are unacceptable. And we all need to do something about it. What are the steps to address? Như câu hỏi của bạn đó thì chúng tôi giống như các bạn là công nhận là thành phố Oakland đang gặp rất là nhiều khó khăn, và tôi nghĩ nó không đơn giản là chỉ làm việc với cảnh sát hoặc là thay đổi chính sách. Nhưng để tôi đưa ra thí dụ hai cái vấn đề mà thành phố Oakland đang gặp là vấn đề traffic enforcement, là về những xe mà họ đậu ở trên đường mà của cái người mà vô gia cư đó, thì những cái xe đó là nó tạo ra nhiều điều kiện không tốt, là tại vì những người ở trong cái xe đó họ là đi làm chuyện bạo động luôn. Nên thành phố Oakland lại có những cái chương trình kêu là traffic enforcement, là không có những cái luật rõ ràng để mà buộc tội những cái người mà họ lái xe không an toàn trong thành phố Oakland, và cái đó nó tạo ra rất là cái chuyện vấn đề không có an ninh.
thì đây là những hai cái việc mà vô gia cư và cái việc lái xe ẩu mà không có hoàn toàn không có một chính sách để bắt họ, thì đây là hai cái condition mà rất là chúng ta phải thay đổi, và tôi sẽ làm việc để mà thay đổi những chính sách đó. And regarding violent crime like murders and those kinds of crimes, what we've identified are about 2,000 individuals that are committing at least 50% of all the violent crime in Oakland. They're committing the murders, the robberies, and carjackings. We are going to create a new unit in the district attorney's office called the Crime Strategies Unit. And this is going to be a unit of 8 district attorneys whose job is to focus on the 2,000 individuals that we know are committing the majority of the violent crime in the city. Hiện giờ đó thì theo thống kê đó là có khoảng chừng 2.000 tội phạm ở 2.000 tội phạm này đang ở thành phố Oakland, và 2.000 tội phạm này đó là trách như là họ đã làm ra 50% cái chuyện bạo động ở trong thành phố Oakland, và tôi sẽ lập ra một cái văn phòng, trong đó có 8 công tố viên là công việc chính của họ là đi bắt và luồn bắt những cái 2.000 người đó, 2.000 tội phạm đó, để cho họ không có tiếp tục làm mấy chuyện như là giết người hoặc là cướp xe trong Saigon và trong thành phố Oakland. And we're confident that once this new unit is up and running, you're going to see a dramatic decrease in the amount of violent crime in Oakland. Tôi rất là hy vọng là nếu có cái văn phòng mà có 8 công tố viên đó làm việc sát cánh với nhau, thì tôi nghĩ là những cái việc xấu, những việc bạo động trong thành phố Oakland tạo ra bởi 2.000 người đó, thì tôi nghĩ là chuyện đó sẽ được bớt đi rất nhiều. Tôi hỏi thêm một câu nữa. I have the other question. Does all the businesses based on the customer base, and every city is based on job and based on economy. Especially that, like in our community, like Little Saigon, we got a lot of customers that traveling from any of other state, other city, come to visit Oakland to eat, to buy food, and to meet with family and friends here. But a lot of crime right now is also is by breaking the window, taking belonging in the car, and they do it just right in the daylight, in front of everybody, because there's a state law that's coming out that any crime that that happened that less than 900 or 950 will not be prosecuted as criminal. So with that, how the city going to enforce? Wow, based on everybody think that, okay, if they just break in the window, taking belonging, as long as it's less than 900, they feel that they are not will be prosecuted. So that's the statewide. But then because we try to improving our Oakland, being a district attorney, what action you're going to take, and how do we prevent those to create a friendly place for other people coming from other state, other area, come and visit us and feel safe here, and then allow your business to open late because there less crime and all. Well, great question, Mr. Tuong. I think that a lot of the crimes that are being committed in terms of the car break-ins, the car thefts, are being done by repeat offenders. Last week, just this past Thursday, I was parked in the downtown area of Oakland, and I went into a restaurant to meet a friend for breakfast.
I was in there less than 10 minutes and we hear an alarm going off in the parking lot. And then the waitress ran up to me and asked, did I have a silver Mercedes because it had just been vandalized. So I personally have experience having my car vandalized. So I know what that feels like. And one of the things I'm going to do as a district attorney is, you know, our hands have been tied by the California legislature in that these crimes are now misdemeanors. But it's still important that these repeat offenders be held accountable. And I think it's going to take the district attorney's office having a discussion with the courts and getting the courts to understand that these crimes, that despite there being misdemeanors, are impacting, as Mr. Duong said, this small businesses, customers, family members who can't even come to Oakland to visit their families without worrying about their cars being broken into, the people who live in Oakland that are worried every day that their cars are going to be broken into or stolen. And we've got to do something to stop these crimes from occurring. And the only way to really do that is people are going to have to start being held accountable for their actions. Anh như anh David đặt ra câu hỏi đó là tiểu bang California có một cái luật rất là kỳ lạ là những cái người mà khi mà họ cướp hoặc là họ ăn cắp đồ đó, thì nếu mà họ lấy những cái đồ mà giá trị dưới 950 đô đó thì gần như là họ được thả ra, họ không có bị buộc tội hay gì hết. Thì cái chuyện đó là rất là kỳ lạ vì như chúng ta ở đây mỗi người đều có bạn bè, có nhiều người khách từ mọi nơi tới, và khi họ tới đây thì xe của họ bị phá, họ bị mất vali, họ bị mất đồ, thì chúng tôi thấy cái chuyện đó rất là bất công, là họ bị mất tài sản cái kiểu đó. Thì ông Terry nói là chính tôi cũng đã trải qua cái việc này, là rồi tôi vô nhà hàng thì trong vòng 10 phút là xe Mercedes màu bạc của tôi đó là bị người ta phá. Thì tôi nghĩ, theo cá nhân tôi thì tôi nghĩ là theo thống kê thì tôi biết đó là những cái người mà đi làm mấy cái việc cướp bóc như vậy đó là họ là những người cướp bóc giống như là thường xuyên đó, là chính tôi và theo cái văn phòng tôi biết những người đó. Thì cái việc chính là phải làm việc rất là gần với tòa để đưa ra những cái chính sách để làm sao mà buộc tội những người đó, để cho họ không có thể được thả ra để làm cái việc xấu đó nữa. Có chừng tiếng tiếng Việt ha. Chào người xem lại TV Vô Xa. Kính chào anh của mình, là kính chào anh David Dương, Wiley, các bạn ở trong phòng này. Tôi có câu hỏi về vấn đề giống như những người mà tội phạm Oakland rất là nhiều á, thì ví dụ như những người đó làm phạm tội thì cái luật của của cảnh sát á, bắt những người giữ trong vòng 1-2-3 ngày thả ra, thì họ tiếp tục sẽ làm những cái tội phạm. Thì nếu mà ông Wiley Terry lên làm công tố viên của anh, thì ông có cách nào để xử những người đó mà không còn tái phạm nữa lần thứ hai? Mỗi khi tôi kêu cảnh sát á, thì tới bắt xong là thả ra, chuyện đó là vô lý, nó vẫn tiếp tục như vậy hoài. Thì cái luật của ông ra có thể giúp được những người thương gia nhỏ chẳng hạn như tôi. Thường ngày thì họ ăn cắp ở mấy trăm đô, 200-300 đô, gọi cảnh sát không bao giờ tới. Tự tôi take care mà tôi không thể nào làm được. Những người đó rất là bạo động. Nhưng mà nếu mà bắt được thì trong vòng 1-2 tiếng đồng hồ thả ra. Chẳng hạn tôi bị một người đó hôm đấy tấn công tôi bằng xe, phủi vô cửa hàng của tôi, rồi xong rồi họ đốt cháy ngoài đường, họ hăm dọa đốt tôi luôn. Nhưng mà bắt giữ cảnh sát trong vòng
3 tháng trời thì thả họ ra, họ vẫn lại tìm tôi. Thì nếu mà ông Wiley ông sẽ là một công tố viên tới đây thì ông có cái phương pháp nào để giúp cho những người thường giống như tôi? Terry, as a supermarket owner, I have experienced many instances where people go in to my shop and steal a few $100s worth and just left. I also experienced situation where, you know, they threaten me, they attack my business by ramming their truck into the premise of my supermarket, but also commit arson. They burn stuff, you know, right in front of my store that threaten my safety. And so one of my biggest concern is, and I've seen this, is that the people who commit the crime, so like 2-3 days later, I see them on the street again. And so even the police capture them, I see them repeating. And I feel personally threatened when I see those same people out on the street, because the police did their job, but why are they on the street again? And so I want to know, as a DA, what do we do so that it will stop that kind of action? Well, that's going to be one of my main jobs as a district attorney, is to make sure that when the police do their job and arrest the criminals that have committed the offenses, it's going to be the job of my office to make sure that they're not back out on the street 2 or 3 days later. And now, you know, a lot of these decisions are made by judges, and it's going to be important that I sit down with the judges and make sure that, you know, that they have an understanding of the impact of their releasing someone who's just committed these crimes in the community of Little Saigon, for example, and the impact it's going to have by releasing these individuals from custody. And you know, that it's going to be a process, and I'm not going to say that it's something that's going to just change overnight, because these decisions are being made a lot of times by the judges. Lynn, I hear you and I sympathize with you. I know that. Oh, sorry. Sorry. Cái việc mà Linh vừa nói đó, là chị Linh vừa nói đó, là tôi rất là hiểu, và tôi biết là những cái việc mà những cái người mà được thả ra sau 2-3 ngày mà bắt họ đó, là những cái quyết định đó là phần đông là từ những ông chánh án. Ông là cái người quyết định mấy cái đó, thì văn phòng của phía bên tôi phải làm việc với những ông tòa đó, để cho một phần là giải thích, hoặc là cho họ thấy cái hậu quả của những cái quyết định mà bỏ, như là thả những người đó ra quá sớm, và những người đó lại là những người lại đi làm những cái chuyện bạo động ở một cái ở Little Saigon hoặc là Oakland như vậy nữa. Thì cái việc chính của tôi là phải làm sao mà liên hệ và làm việc rất gần với những ông tòa đó, những ông chánh án đó, để thay đổi cái chính sách của họ. Thank you. You have a question in the back there? Earlier, you have a question? I had one, but she already said it, the catch and release, so that's Okay. well, you know, yeah, I do have one. Right now, there's a lot of people like, so I think the reason why there's a catch and release is because the jail is getting filled so fast. There's so many people coming in, right? And a lot of times right now they're making decisions. They're even letting a lot of serious people who's committed crimes out in order to have more space to bring in the people. What would you have a solution for? I think not just for you, but everybody else. Like, you know, how do we prevent that from happening? Because a lot of times those serious criminals, they do serious crimes, right? Right. And that's why they're in there. But they want to cut it down quick and fast so that way they can fill in more people. So how would you go about and kind of find a solution for that? Well, part of that was caused by COVID, in that, you know, the jails
actually across the country. There was a movement to, because there was no, at the time when COVID first hit, there wasn't any vaccination for it. And so, and people were dying. So they were actually trying to get people released from custody and keeping them out of closed quarters or, housed close together. But now that's over with. There's a vaccination. There's not as great a fear of people catching COVID. And now in Alameda County, for example, only the people that have committed the serious crimes are being held in custody. And there's no space problem. I mean, we have enough room for everyone that they need to house in custody. And the problem we're having right now is that some of the laws in California have kind of tied our hands. As Mr. Duong said, you can now go in to a store and steal $950, and the most that I can charge you with is a misdemeanor. And the courts are not keeping people in custody for misdemeanor offenses. And sometimes they're not even being arrested, and they're just being given a citation as though it was a traffic offense. So I think all of that is contributing to the problem. Anh Dean hỏi đó là theo ông Terry thấy đó là vấn đề mà ông ấy nghĩ là vấn đề mà tù hiện giờ là rất là đông, rất là nhiều người đang trong tù đó, thì tù có đủ để mà chứa những cái người tội phạm này, và lý do mà mấy người tội phạm này hiện giờ họ đang quậy, họ đang phá phía ngoài đó là tại vì tù không có đủ chỗ cho họ hay không. Thì ông Terry ông trả lời rất rõ là hiện giờ đó là cái chuyện mà đông người trong tù và những người đó được thả ra đó là vì vấn đề Covid thôi, chứ hiện giờ là vì Covid mọi người đã có vaccine, và những cái vấn đề mà những cái tội phạm phải ở trong tù là tại vì họ làm những cái tội phạm đó thì không có thành vấn đề nữa. Thì chúng tôi có đầy đủ chỗ để mà chứa những cái người tội phạm đó. Thì tiểu bang California thì hiện giờ vẫn có cái luật là nếu mà lấy ăn cắp hay là cướp bóc mà dưới 950 là được thả ra vì đó là tội nhẹ đó. Thì cái đó là vấn đề mà tôi sẽ làm việc để mà thay đổi, hy vọng là thay đổi được cái luật đó. Chứ vấn đề mà chứa tù vì tội phạm thì không có thành vấn đề. The question? Yes. The second question is homeless. Homeless is a problem. Những người, sorry, I speak Vietnamese. I need translate. Phép cho tôi hỏi một câu hỏi thứ hai nữa. Về vấn đề ở Lý Đô Sài Gòn chứa rất là nhiều những người homeless. Theo tôi nghĩ cái khu vực Lý Đô Sài Gòn không nên, city thành phố không nên để cái nhà hàng ở những cái business đó ảnh hưởng rất là nhiều. Nhưng mà Kelly Wiley ông đã lên làm công tố viên của thành phố, của county, ông có thể giúp cho chúng tôi, những người business ở khu Lý Sài Gòn được sự giúp đỡ những cái người vô gia cư đó giờ nơi khác, như là ở đường số 2 của E12 Street. Họ cũng dẫn đến những cái cơ sở thương mại của tôi làm phá rối hàng ngày, nhưng mà tôi không được kêu cảnh sát vì họ là homeless. Thứ hai nữa thì họ đậu xe trên những cái con đường đó, thì những người cảnh sát nói cái xe đó của homeless là cái nhà, không được đuổi. Nhưng ông có thể thay đổi được cái luật đó hay không? Tại vì những cái chỗ đậu xe đó là để dùng cho những người khách họ đi tới những cái cơ sở như nhà hàng, là chợ búa, nhưng mà họ đã đậu rồi họ ở trên cái xe đó mà cảnh sát đó không được đuổi. Tôi muốn thì ông có thể giúp và thay đổi cái luật. Terry, so Lynn mentioned that she is concerned about the homeless situation in Little Saigon, and that has not improved at all. She's concerned about
even when she report homeless issue, especially when the homeless people live in cars and create unsafe environment, because she knows those people go out and commit crime. Um, and the police tell her that if you have those people living in their cars, they cannot remove the cars. And she said that as a business environment is very inconvenient for people who visit Lower Saigon. They just don't have enough parking. They cannot go to a shop to eat because all the valuable spaces are taken up by these homeless people. And they not just park there, they live there. And many of them are just abandoned the cars, and they live in the cars. And so can remove them, can relocate them. So what's your policy on dealing with that type of offenses? Well, that with the homeless problem, it's a complex problem because it's really a city of Oakland problem in that the city of Oakland currently has a policy that if a person is living in an abandoned car, the police cannot remove the car. And they're the only city in Alameda County that has that policy. So as a result, Oakland is attracting all of the county's homeless. And the other 13 cities in the county are not carrying their fair share of dealing with the homeless problem. And so many of the homeless are, as I said, coming to Oakland because they know that they will not be removed by law enforcement. So I think that there's got to be a review of the policies of the city of Oakland in terms of the impact that it's having on the businesses of Oakland and the people who live in the Oakland community. Như chị Linh nói rất là đúng là về cái vấn đề mà những người vô gia cư mà ở trong xe của họ, và xe của họ là thuộc loại abandoned car, là xe của họ gần như là bỏ đi đó, mà tại vì họ sống trong xe, họ sống mỗi ngày trong xe, thì thành phố Oakland rất tiếc là họ lại có một cái chính sách là những người vô gia cư mà sống trong xe đó thì họ không cảnh sát không có quyền đẩy những xe đó đi, giải tỏa những cái xe đó đi. Thì đó là một cái chính sách làm rất là khó khăn cho văn phòng của tôi để mà thay đổi chính sách đó. Thì cái đó là luật của thành phố Oakland, và tôi hy vọng là một công tố viên đó, tôi sẽ có cơ hội để mà xem xét lại cái chính sách đó, để hy vọng là mình có thể mình thuyết phục là thành phố Oakland phải thay đổi cái chính sách đó cho. Got a question? Go ahead. So I was wondering, Mr. Wiley, can you clarify if there is a law in place where if somebody's a repeat offender of doing misdemeanor crimes like burglarizing or robbing the grocery store under 950, they do it like twice, 3 times, does it get to a point where the courts or the district attorney's office can now treat it as a felony, where it escalates if it's the same individual? So that way you can deter the repeat offender versus a first-time offender, where now it gets treated like as an adult versus a minor situation. Right. The answer to that question is no. It used to, the law used to be that if you committed a second and third theft, then we could charge the second or third theft as a felony. You can no longer do that. And so you can commit multiple thefts, and we only have the power to charge it as a misdemeanor. How do we go about kind of changing the law, or how was it changed in the past? Because it sounds like we have an issue of repeat offenders who's kind of cheating the system, knowing they're going to get away with it over and over again. You need to punish those people. Yeah, I don't think, well, first of all, I think we have to go to the legislature. But I think that there's a lot of data out there to show the impact that the current laws had on many communities. But I think that the real solution is that the courts have the power to
hold individuals accountable, even if it's for a misdemeanor. And that is the courts that when we have individuals that are coming in with 3 and 4 theft cases, that there's got to be some accountability in the system, or else we're gonna continue to have what we're seeing today, is that people have no fear of being arrested, because the only thing the district attorney can charge them with is a misdemeanor. And to be honest with you, in Oakland, they don't even have any fear of the police even showing up. So. Anh Kevin thì anh ấy nói là cái việc mà không hay bây giờ đó là những người mà họ làm bạo động trong Oakland đó, nếu mà họ làm họ cướp hay là làm những cái hành động bạo động mà lấy những cái gì mà dưới giá trị 950 đồng đó, và nếu họ làm việc đó nhiều lần thì khi họ ra tòa hay là họ bị bắt thì họ được thả ra, và cũng không có một cái cách nào để mà giữ họ lại. Thì ông Terry ông trả lời là hiện giờ chính sách hiện giờ đó là không có một cái chính sách nào mà nếu họ cướp bóc nhiều lần, hơn 2 lần, 3 lần, 4 lần thì họ không có một cái được buộc một cái tội nặng hơn. Và cái đó là cái mà ông ấy rất là bực bội, nhưng hiện giờ ông ấy bị bó tay vì cái đó là luật pháp hiện giờ. Nhưng ông ấy nghĩ là dù rằng mình không có thể mình giữ họ lâu hơn, nhưng ông nghĩ là ông sẽ làm việc bên tòa để khi những người này họ bị bắt thì mình vẫn có một cái hành động gì đó của bên tòa để mà buộc tội họ, để mà cho họ biết là lần sau họ không làm việc này nữa. Thì cái đó là thuộc bên luật rồi, thì ông phải làm việc với những cái văn phòng đó để mà thay đổi cái chính sách đó. Ông ấy cũng có nói rằng là có nhiều người phạm tội và cũng cảnh sát tới họ cũng không sợ gì cả. Với cái đó thì tôi xin hỏi tiếp cái câu tiếp tới. So I heard a lot from the businesses this morning, and lots of them share that somehow the police respond very slowly, like 2-3 hours after a call when everything's completed, the crime is already completed. And they say that is because there is some kind of policy or some kind of order that they should not show up and confront the crime. So is this true? Can you tell us, is this like a reality here and why is that? No, I think that in the case of Oakland, the problem is that they do not have enough police officers, and that many times when they are called to a theft, the calls get prioritized, and if there are several calls coming in at the same time, and one is a shooting or a robbery or a carjacking, then the burglary or the theft is lower on the priority list, and they may not be able to get to that for 1 or 2 or 3 hours later. And that's what you're finding in most cases, and that is that the Oakland Police Department is simply, they don't have enough resources. They don't have enough police officers to handle all the calls. So is there any type of strange order that the police should not confront the crime? No, that's not correct. As the information that I have is that they are not showing up because they're just overworked, and they just don't have the resources to send officers to all of the calls. Let us translate those. So, cái câu hỏi của tôi rằng là tôi nghe sáng nay tôi nghe một số cư dân có nói rằng là
cảnh sát không biết là do một cái chính sách nào đó hay là một cái lệnh nào đó mà họ thường hay tránh cái việc mà va chạm trực tiếp với lại những người phạm tội. Do vậy thường thường sau khi gọi thì khoảng cỡ chừng 2-3 tiếng sau, khi mà cái việc mà gọi là phạm tội nó đã xảy ra xong thì cảnh sát mới tới. Thì có phải là có cái chuyện như vậy hay không? Ông cho biết và tại sao? Thì ông trả lời rằng là Thì ông Terry ông nói rất rõ là ông nghĩ đó không phải là cảnh sát không muốn va chạm, không muốn bắt mấy người đó, nhưng vấn đề là cái tình trạng mà thiếu cảnh sát rất là trầm trọng ở ở ở ở Oakland. Nên khi mà sở cảnh sát nhận được những cái cuộc gọi của các bạn đó, thì cảnh sát họ phải ưu tiên cho những cái việc mà nó thuộc là emergency, ví dụ như đang có người bị bắn, người bị giết hay gì đó, thì cảnh sát phải ưu tiên những việc đó. Thì có thể là lúc mà các bạn gọi và cái chuyện là các bạn gọi vì việc cướp xe, hay là việc người ta đang đập kiến người ta vô cái businessman, cái đó không phải là họ không quan tâm tới, nhưng cái đó có thể nó không có quan trọng đối với những cái chuyện bắn giết mà cảnh sát phải tới phải đối phó với những việc đó. Thì cái chuyện đó rất tiếc, nhưng đây là tôi nghĩ là nó nói đến cái vấn đề là cảnh sát thiếu người rất là trầm trọng, và cái việc thiếu người đó, thiếu cảnh sát thì nó làm cho cái sự mà phản ứng thì nó rất là yếu, và nó không có đạt được cái mong muốn của các bạn. Any more question? yes, more. There are more, yes. Yeah. Okay. Let me close after they are. Anh David, Dạ, nói cuối cùng. cái ông mà ngồi kế lên đến. Go ahead. Terry, it's good to see you. And we want to thank you for your leadership in Alameda. We in the community know you to be a sage, an experienced, and tough guy, tough on crime person. We know you to be a leader and a team builder. How will you take those skills to create coalitions in the cities within Alameda County, other counties, surrounding counties? We know that a lot of this crime comes from outside the county. You shared these homeless people come from outside of Oakland. How will you take those skills that you've refined and perfected, build the coalition within the city, within the cities, within the state, to change those laws so that they benefit the citizens, the taxpayers, the business builders, and the innocent? And will those types of changes and that type of enthusiasm and leadership, will that help bring police? So will that help build the confidence so that they'll want to profess peacekeeping here? Yeah, I do think that as the next district attorney of Alameda County, that I can be a very strong voice for bringing all of the cities in Alameda County together. Making sure that there are some policy changes, for example, with how the city of Oakland is currently dealing with the homeless, that is causing so many of the other cities to attract so much of a homeless issue in Alameda County, but also working with the other cities and because everyone is suffering high thefts and high crime, and it's only by bringing the leaderships of all of the cities in Alameda County together to go to Sacramento and request some changes in the current laws that are impacting, having such a huge impact on all of us in terms of how we're dealing with thefts and because I don't think there's any question that some of the laws are contributing to the high levels of theft. But I do think that with the kind of leadership
and I have a history of working collaboratively with everyone. It can be very, very beneficial to Alameda County. Câu hỏi là với cái kinh nghiệm làm trong cái việc mà tư pháp của ông đó, thì ông nghĩ là ông có đầy đủ kinh nghiệm để làm việc và hợp tác với những thành phố khác thuộc về thành phố trong quận hạt Santa Clara và tiểu bang, để đem lại những cái lợi cho thành phố Oakland và cho quận hạt Alameda. Thì ông Terry ông trả lời là cái việc mà rất là quan trọng ông phải làm đó là ông phải có quan hệ tốt và ông phải móc nối với những thành phố khác trong quận hạt Alameda và làm việc với tòa án để đem lại những cái chính sách, để thay đổi những cái chính sách để mà đối phó với những cái việc như là vô gia cư và những cái việc bạo động trong cái quận hạt này. Và một thêm nữa là ông phải rất là phải quan tâm và làm việc với những tập đoàn ở trên Sacramento, vì trên đó là những cái chính sách thuộc về tiểu bang và những cái chính sách đó nó ảnh hưởng đến hoạt động của quận hạt Alameda. Dạ, tôi muốn hỏi câu thứ ba nữa là những người homeless á, ở Oakland á, tôi thấy đa số từ San Jose, Richmond, những thành phố khác, họ tới đây họ được hưởng cái quyền lợi và được sinh sống ở trên cái đất Oakland này. Khi mà ông Terry ông sẽ là công tố viên hạt county, thì ông có thể là không cho những người nơi khác đến di cư đến ở thành phố Oakland hay không? Terry, so Lynn asked, she knows that there are many homeless people who come to Oakland from other cities, like San Jose, for example. And when they come to Oakland, they receive many benefits that make it possible for them to stay here. So as a DA, is there anything you can do to prevent people from outside of Oakland who comes and get these free benefits and as a result stay here and commit crime and commit activities that are not good for the city? Unfortunately, that is an issue that should probably be answered by the candidates running for mayor in the city of Oakland in terms of the policies that they're implementing here in the city of Oakland. For example, the auditor just did a audit of the city of Oakland and found that the city spent $69 million on the homeless problem. And the auditor could not determine what they did with the $69 million because they saw no change in the homeless problem in the city of Oakland. Those are the kind of problems that the leaders of the city of Oakland are going to have to address. Linh đó là cái vấn đề mà Linh đưa ra đó là có thể câu hỏi này là phải hỏi những cái người mà ứng cử viên mà đang ra ứng cử để làm thị trưởng của thành phố Oakland, thì mấy người đó có thể trả lời nó chính xác hơn. Thì giống như hồi sáng nay tôi có nói đó là khi mà họ điều tra một cái việc điều tra mới nhất đó là 69 triệu thành phố Oakland đã dùng để đối phó với vấn đề homeless, vấn đề vô gia cư đó. Thì hiện giờ người ta như là chúng tôi không có biết cái 69 triệu đó đã được dùng rồi, nhưng đã không đạt được hiệu quả đặt ra, và cũng không, cái tiền đó có thể là bị thất thoát, nhưng chúng tôi không có biết là cái tiền đó được dùng như thế nào. Thì đó là trách nhiệm của những cái người mà sẽ là ra ứng cử làm thị trưởng của thành phố Oakland, thì đó là trách nhiệm của những người đó.
just want to know, I just want to know what the disconnect is, because earlier you said that we don't have enough resources, missing resources, not just in police officers, but in healthcare, in a lot of different things, right? We obviously have the money, we have the funding. So where's the disconnect? Why is there no? Well, I think that I know $69 million is a lot of money, but housing in the Bay Area and California is very expensive. And that is where there's a lot of difficulty in finding affordable housing for a lot of the homeless. But there's also, the problems that come with the homeless population in that a lot of them there's a high level of mental illness, drug addiction, and and people who are just living in poverty. And so part of the solution is helping them with their mental illness, substance abuse issues, and getting people working jobs where they can make an affordable wage is also one of the challenges, because we can help them find a house, but at some point they got to go to work and pay for them, pay their own way, and so it's a complex problem. Cái 69 triệu đó Teresa được là một cái nó trong cái ngân sách để giải quyết vấn đề vô gia cư ở vùng này. Thì theo tôi biết là như Teresa biết đó là cái vấn đề mà housing ở vùng này đó là nó rất là đắt, và tôi nghĩ là rất là phần đông của số tiền 69 triệu đó là để trả những cái chi phí mà nó liên quan đến vấn đề tìm nhà hay là mướn nhà cho mướn chỗ ở cho những người đó, hay là xây một cái chỗ ở cho những người đó. Thêm nữa là cái tiền đó tôi nghĩ là họ rất là cũng như là họ dùng cái tiền đó để họ lo về vấn đề đối phó về vấn đề mà chữa bệnh tâm thần cho những người đó, và đưa ra những cái chương trình để mà giúp những người đó bớt nghiện thuốc phiện anh. Yeah. Và tạo công ăn việc làm cho những người đó. Vì khi mà tạo công ăn việc làm với những người đó là rất là quan trọng, là tại vì những người đó phải có việc làm thì họ mới tìm nhà để cho họ ở được. Nhưng nhà ở khu quận hạt Alameda nó rất là đắt, thì cái đó cũng là một cái vấn đề mà những người đó họ phải đối phó khi mà chúng tôi giúp họ. Kính thưa quý vị khán giả của Formosa TV, thì trong cái cuộc hỏi và đáp đã trên 1 tiếng đồng hồ đối với ông công tố viên và đang ra tranh cử là công tố viên trưởng của quận hạt Alameda, thì đây là một những câu hỏi và tất cả những gì đang xảy ra thì nó là một minh chứng cho cộng đồng của chúng ta thấy rằng là chúng ta dầu bất cứ ở đâu chúng ta vẫn phải tham gia trong các cái hội đoàn nơi địa phương của mình, hoặc là nếu được nữa thì mình phải thành lập ra những hội đoàn của người Việt Nam đang sinh sống tại Hoa Kỳ hoặc tất cả các nơi, để chúng ta có thể là cùng lên tiếng. Cái lên tiếng đây là chẳng hạn như ông Terry, ông là một người bạn đã coi như là giúp cho cộng đồng của thành phố Oakland, đặc biệt là tại Lido Saigon. Khi ông ra tranh cử thì cộng đồng Việt Nam đã bắt đầu ủng hộ để cho ông tranh cử chức này, và hy vọng rằng khi ông trở thành công tố viên trưởng thì cộng đồng của người Việt Nam sẽ có một người là một người bạn mà sẽ có những cái chức vụ mà họ có thể giúp được rất nhiều về vấn đề an ninh cho cộng đồng của Việt Nam, đặc biệt là thành phố Oakland và nơi gọi là Lido Saigon. Và tôi thấy đây là cái việc là chủ tịch hiệp hội Papa, thì tôi thấy đây là những cái việc cần thiết mà cộng đồng của chúng ta ở tại Hoa Kỳ cũng như các nơi cần phải
tham gia như tôi nói các hội đoàn hoặc thành lập những hội đoàn để chúng ta cùng ủng hộ cho những ứng cử viên từ sớm khi họ ra tranh cử, để khi họ có trở thành một chức vụ nào đi nữa thì họ sẽ trở thành những người bạn rất thân và những người bạn là có thể giúp được rất nhiều. Mình có thể tin tưởng được họ giúp nhiều cho cộng đồng của chúng ta trong phương diện về an sinh xã hội cũng như về phát triển thương mại, và đặc biệt là chúng ta cho thấy có cái sức mạnh đoàn kết của cộng đồng ở bất cứ nơi đâu. Nó là cái chúng ta cần thiết và cần phải làm. Đấy là cái mà ngày hôm nay nó là một cái minh chứng để cho tất cả quý vị khán thính giả đã nhìn thấy tại đây. Chúng tôi cũng cảm ơn tất cả những người có mặt hôm nay ở đây là những người trong cộng đồng người Mỹ gốc Việt đã tham gia luôn luôn sát cánh với hiệp hội VAPA, tham gia để ủng hộ tất cả những ứng cử viên trong tất cả các cái chức vụ từ thị trưởng thành phố tới viện lý rồi tới cảnh sát trưởng, nói chung là hội đồng nhân dân thành phố, nhân dân kể cả tất cả cấp chính quyền của tiểu bang và liên bang. Thì đây là một cái sức mạnh mà tôi nghĩ là của cộng đồng tại thành phố Oakland, và tôi cũng hy vọng rằng với tất cả những hội đồng ở các nơi chúng ta phải đoàn kết, chúng ta phải thành lập những hội đoàn, chúng ta phải tham gia vào tất cả những cái bầu cử, chúng ta tham gia và ủng hộ tất cả những cái ứng cử viên mà chúng ta coi là những người sẽ trở thành những người bạn trung thành đối với cộng đồng của chúng ta. Thì đây là cái chia sẻ của tôi đối với quý vị. Harry, we thank you very much for your time. This is over an hour with question and answer, and you've been a truly friend with our community in Oakland. You answer all your questions with your truth, and with what you can do, you becoming district attorney. We thank you very much for that. And my recommend and suggest to all the Vietnamese community in Oakland and also throughout country that they should join any organization, or they can form a Vietnamese organization so they can supporting the candidate who running for any type of position from local to state and to federal. In terms of supporting, so we can gain a friendship, a true friendship that we can have a friend that look after for our community. If there's a problem, to help our community to grow, and those are proving that today that with all the Vietnamese American here that been supporting you, and you've been helping Little Saigon here in Oakland. Therefore, that we proven that with over an hour on the video. This is broadcast, international. We just want to recommend all the Vietnamese, overseas that we should do this. And by using this opportunity, I would like to, on behalf of our people here and our Vietnamese American community in Oakland, in Alameda County, we truly with our heart, our deep heart, that we thank you very much that to become your friend, and you become taking us as your truly friend, and all your promise and commitment are supporting us. That's when you become a district attorney. We thank you very much for your time, and thank you for friendship. Hopefully this is going to be a long-term relationship that we can work together, mutually benefit for not just our community, but also for Alameda County as a whole. Thank you. Có câu hỏi với anh được không? Xin có câu hỏi từ Formosa TV đặt ra với lại ông David Dương, người chủ tọa cái buổi nói chuyện ngày hôm nay ở đây, cũng như là với mọi người Việt có mặt ở đây, và kể cả ông Terry. Anh David Dương nói rằng là rất là quan trọng để mà có cái lập những cái hội hoặc là hiệp hội để mà vận động cho những cái chuyện như thế này. Ngoài ra thì tôi ghi nhận thấy rằng là ở Oakland rất là nhiều người Việt quan tâm tới những cái vấn đề như thế này.
Little Saigon của Oakland nó có nhiều cái vấn đề như thế này. Thế nhưng là dường như là thành phố Oakland chưa có một nghị viên hoặc là một thị trưởng gốc Việt nào ở đây. Thì anh có nghĩ rằng mọi người ở đây có nghĩ rằng là đã đến lúc có nghị viên gốc Việt để mà có thể đạt đạo những cái vấn đề rất là thiết thực đối với lại cộng đồng người Việt ở đây hay không? Anh sẽ làm được những cái điều gì để mà thúc đẩy cho chuyện đó? Mọi người ở đây làm được cái điều gì để thúc đẩy cho chuyện đó? Và ông Terry sẽ làm được cái điều gì để mà thúc đẩy cho chuyện đó? I'm asking if beside like forming the organizations like David mentioned. Yes. What about the Vietnamese council person or even like mayor in Oakland to involve into solving the problem for the Vietnamese community, especially the Little Saigon area? So, David, you as a businessman or everyone, people here, could they push for it, or even you, could you push for it as a friend of the Vietnamese community here? Yes. Xin được trả lời. Cảm ơn anh Lân của Bosa. Thì thật sự thì cộng đồng Việt Nam ở tại Hoa Kỳ, nhiều thành phố lớn chẳng hạn như thành phố Houston, Texas, rồi là thành phố Westminster, Garden Grove ở miền Nam Cali, và đặc biệt là thành phố San Jose, thì chúng ta đã từng có rất nhiều người Việt Nam đã ứng cử và đã trở thành những người nghị viên, kể cả coi như là một số thành phố cũng có những người là thị trưởng của người Việt Nam. Thì đó là những cái mà chúng ta cần phải có và cần phải làm. Nhưng riêng về Oakland thì hiện nay thì chưa có, bởi vì cái dân số của Oakland thì nó của người Việt Nam ở thì nó cũng rất ít, và cũng chưa có nhiều người tham gia vào cái dòng chính trị ở đây. Nhưng không có nghĩa là mình không tham gia, là mình không thể hoạt động, mình không có tiếng nói. Bởi vì đó là tại sao cần có những hiệp hội để chúng ta luôn ủng hộ những người bạn, những người không phải là người Việt Nam, nhưng mà là những người mà có cái lòng, họ là những người mà thấy rằng có cái sự ủng hộ của cộng đồng người Việt của chúng ta, thành ra họ mới đạt được những chức vụ mà họ sẽ có, hoặc là đạt những chức vụ mà họ đang có. Thì như vậy là tất cả những tiếng nói của cộng đồng đưa đến với họ thì họ sẽ lắng nghe, và họ sẽ đáp ứng là cái nguyện vọng của cộng đồng. Thì đó là cái cần thiết. Cái cần thiết đây là chúng ta phải làm sao tạo được một sức mạnh. Cái hiệp hội doanh nghiệp doanh nhân Việt Mỹ VAVA của chúng tôi thì là cái slogan, tức là cái câu chúng tôi dùng chung là speak with one voice, tức là cùng nói một coi như là cùng lên tiếng, một tiếng nói. Thì như vậy thì tất cả những chính trị gia sẽ lắng nghe mình nhiều hơn. Và cũng nên nhớ rằng như vậy, tất cả những cái chính trị gia khi ra ứng cử cho một chức vụ thì họ cần hai thứ. Thứ nhất là họ cần tiền để họ trang trải cho tất cả những chi phí mà họ ra tranh cử lấy một cái chức vụ nào đó. Và cái thứ hai thì họ cần là lá phiếu. Nhưng mà có nhiều nơi thì cộng đồng của chúng ta lá phiếu thì cũng rất ít, nhưng mà nó cũng là những giá phiếu có những rất quan trọng, bởi vì những người ra tranh cử thì họ sẽ đếm từng lá phiếu một, cũng rất là quan trọng. Nhưng cái quan trọng nữa là có nhiều người chúng ta không thể đi bầu, hoặc chúng ta vì biết rằng mình có ít cái lá phiếu hơn thì chúng ta phải ủng hộ về tài chính. Bởi vì cái tài chính nó giúp cho họ mới quảng cáo, quảng bá về hình ảnh của họ, quảng bá công việc của họ đang làm, để họ tạo nên niềm tin cho nhiều người hơn ở trong cái thành phố đó, trong quận hạt đó, hoặc trong tiểu bang đó, thì họ sẽ lấy được cái nhiều phiếu đi bầu, và họ sẽ trở thành những người mà được đắc cử vào những chức vụ mà họ đang tranh cử. Thì tôi nghĩ rằng trước sau thì Oakland cũng sẽ có những cái người hội đồng thành phố, bởi vì chúng tôi cũng đang nghĩ tới những cái chuyện và lọc lựa để làm sao mà chọn những người tài, những người có đức, những người mà quan tâm tới cộng đồng người Việt Nam, để chúng tôi đưa ra để có thể tranh cử vào chức hội đồng thành phố trong nhiệm kỳ tới. Đó là cái chúng tôi đang quan tâm và làm. Thì cũng như hiện nay, ví dụ như chúng tôi cũng ủng hộ ứng cử viên ở thành phố San Jose ra tranh cử, rồi thì người ứng cử viên ra tranh cử của thị trưởng thì với cái lời hứa là sẽ ủng hộ cộng đồng Việt Nam, và đặc biệt là phải làm sao ủng hộ để cộng đồng Việt Nam có những ứng cử viên là hội đồng của thành phố. Thì như vậy thì chúng ta mới có được tiếng nói trực tiếp ở tại
thành phố đó, cũng như là tại tiểu bang, thì chúng ta cũng sẽ ủng hộ với những người vô dân biểu tiểu bang, thượng nghị sĩ tiểu bang, để chúng ta sẽ có những tiếng nói trực tiếp từ trên coi như quốc hội của ủy ban của bang Cali, và như vậy thì chúng ta sẽ đạt được những cái thành quả cao hơn và tạo được tiếng vang của cộng đồng người Việt Nam. Thì đó là cái mà tôi hy vọng rằng không chỉ riêng ở tại thành phố Oakland, tại Bay Area, tại bang Cali hoặc tại Hoa Kỳ, mà tôi hy vọng rằng cộng đồng người Việt Nam ở khắp nơi, khắp năm châu chúng ta phải tham gia chính trị, tham gia vào dụng chính, bởi vì chính trị sẽ quyết định cho tất cả những cái việc mà chúng ta làm, đặc biệt là những việc mà chúng ta cần làm và cần phát triển lớn, thì chúng ta cần phải tham gia vào chính trị. Trước khi các vị hoặc là ông Terry trả lời đó thì tôi xin đáp lại cái quan tâm của ông David Dương về cái việc mà cộng đồng người Việt ở đây còn ít, cho nên là cái sự gọi là đưa một người vào trong hội đồng thành phố nó cũng có vẻ là sẽ còn khó khăn đó. Thì tôi có đi nhiều nơi và tôi có thể chia sẻ hai cái nơi mà tôi đã thấy với cái số lượng người Việt Nam rất ít, vài trăm người hoặc vài ngàn người mà thôi, chứ không phải là như ở Oakland. Là một là ở thành phố Arlington ở Texas, vừa qua đã có một vị vào được hội đồng thành phố. Ở thành phố West Valley ở Utah thì lại càng ít người Việt Nam nữa, thì cũng đã có một vị phó thị trưởng gốc Việt vào trong hội đồng thành phố. Tất nhiên khi đó họ sẽ cần những lá phiếu của người Việt cũng như là những người không phải là người gốc Việt. Và thực ra mà nói, nhất là cái vị ở Arlington thì cũng chính là do các doanh nhân ở địa phương gốc Việt thúc đẩy và hỗ trợ mà nó đã trở nên cái việc đó. Cho nên tôi rất là chia sẻ ông cái việc mà quan tâm về cái việc mà ít người trong cộng đồng, nhưng mà điều đó không phải là không khả thi. Thưa ông David cũng như mọi người. Terry, could you share with us? Terry, so the general, just summarize what David said, is that the community needs to step up and get involved in politics. So Oakland has a situation where the Vietnamese here are a very small population. And so that has an impact in terms of having representation, because we just not equipped yet, not organized yet to have someone in the office or even running. But that will change, because as the community matures and becomes economically even stronger, we'll find the talent inside our community, so that we hopefully by the next term we have someone running for office, whether it's city council or other offices. So he's very confident about that. But you know, it's all about being heard, and so David advocates about joining VABA or building our own organizations, building advocacy groups that represent the interests of Vietnamese American, whether business or social or cultural, so that we can have our voice heard, and we need to make an impact. Yes. And he said that by uniting the voice, like the slogan of VABA is like one voice. Yes. So one platform, one voice, and so that is sort of like the mission that David champions, and hopefully all of us here will practice that, so that we be united and that our voice will be heard at all levels of government. Yes. Well, I can just say this, that the Vietnamese voice has been heard by me in my campaign, and I hope to have a long friendship with the Vietnamese community. And I can assure you that as a district attorney of Alameda County, I will be here for the Vietnamese community. Là một ứng cử viên thì tôi muốn nói rõ với các bạn là tôi nghe và tôi thấu hiểu những ý tưởng, những gì các bạn đã chia sẻ ngày hôm nay và trong những tháng qua, thì khi trở thành một công tố viên chính thức ở đây, thì các bạn sẽ thấy là tôi sẽ thực hiện những cái ý tưởng đó và sẽ làm việc sát cánh với các bạn để hỗ trợ các bạn và cộng đồng của các bạn.
Xin gửi lời cảm ơn anh Võ Văn Lân từ thành phố Bosa đến Oakland để tham dự cái cuộc nói chuyện với đô Sài Gòn chúng tôi. Cảm ơn anh David Dương cho tôi có cơ hội cùng tất cả các khán giả xem đài của Bosa. Cảm ơn David đã chia sẻ những cái lời cho tất cả những người thương gia, những người trong lý đô Sài Gòn được anh David giúp đỡ những ngày tháng qua. Tuy là anh không có ra tiếng là đi họp hội với mình, nhưng mà ở bên đó sau lưng của tôi là anh David. Anh David có trách nhiệm rất là nhiều với cái con người Việt Nam của mình, tại vì rất là gần gũi mình, chỉ cách có một con đường thôi là tới khu lý đô Sài Gòn. Mà tôi cũng đã từng chia sẻ và nói những cái chuyện xảy ra cái khu vực này nó không có được yên. Tại sao mà trộm cướp nhiều quá, không biết làm cách nào. Bây giờ tôi không có tiếng nói với thành phố, tại vì mình không có đủ tiếng Anh để nói. Rồi qua những lời chia sẻ đó thì tôi nhờ được anh Dr. Subit ở Chinatown. Thì Subit cũng là người hội viên của anh David Dương. Hôm nay tôi cũng cảm ơn anh David và cảm ơn những cái gì của ông Wiley đã giúp đỡ cho những người Việt Nam của lý đô Sài Gòn. Tôi sẽ mang ơn ông và lúc nào cũng theo ông và giúp đỡ. Nếu mà ông trở thành một người con tổ viên của quận hạt không thì tôi luôn luôn sát cánh với ông và giúp đỡ ông mọi thứ. Thank you very much. Chào tất cả các bạn. Yeah. So, chị Linh là có cái lời cảm ơn với thứ nhất là với anh David Dương và những cái công lao của anh, dù anh không có đi họp hàng tuần với Little Saigon, nhưng chị biết là bàn tay của anh là có cũng như là cái sức mạnh của anh và cái ủng hộ của anh, hỗ trợ của anh có rất là nhiều hiệu quả trong cái việc mà đưa đến cái tiến bộ của cái Little Saigon trong ngày hôm nay. You're translating the Vietnamese to Vietnamese. That's okay. That's okay. You did a good job, right? Give me a little applause. I was like, She just basically she's mentioning like all the thank you. I summarize in Vietnamese. Okay, I think that's enough for today. I was like, I didn't understand Lynn and I didn't understand. All right. Let's sau cùng đã gần 2 tiếng đồng hồ ấy thì bây giờ theo để cùng chúc mừng nhau. Let's toast. You have a super soup. Okay. And I have what is just marine living food. Yes. Let's toast and celebrate a friend and friendship for long. All right. Thank you. Beautiful. You guys doing that super good, but not the super salty, right? Right. Super. All right. There. Thank you. Chí Mì tiếp tục đi. So much. Dịch ra cho ông biết. Cảm ơn. Chí Mì dịch ra. Dạ. Go. Vui ha. Cái động cuối vui á. I should have let you finish. All right. I'm like, why is he repeating what she just said? Like, Nobody realized. Everyone confused. He should be the one who said, but he didn't say it. Okay. I didn't understand Lynn, I couldn't understand you. Nói đùa về cái việc mà anh người thông dịch. Sáng ngày mai lên chương trình cho Để mình đóng cái chương trình lại là đó là cái buổi gặp gỡ của một ứng cử viên công tố viên của quận hạt Alameda, người hạt rất là quan trọng, bao gồm cả thành phố Oakland.